Ngay ở thời điểm này, khi mùa giải 2025 chỉ còn lại vài chặng cuối, thì vẫn có những đội đua âm thầm tung ra các bản nâng cấp mới. Điều đó thật khó tin, bởi thường đến giai đoạn này, phần lớn đội đã dồn toàn bộ sức cho xe mùa sau. Nhưng năm nay thì khác, những nâng cấp này có thể là mảnh ghép cuối cùng quyết định ai sẽ bước lên ngôi vô địch. Và Red Bull như thường lệ, họ vẫn chính là tâm điểm. Họ được cho là sẽ tung ra số lượng nâng cấp nhiều nhất trong số các đội còn lại như một nước cờ cuối cùng để khẳng định vị thế thống trị của mình. Tuy nhiên, không chỉ Red Bull, mà ở nhóm giữa vẫn có những đội âm thầm chiến đấu, dù họ biết rằng cơ hội giành chiến thắng là rất nhỏ. Đó là sự kiên trì hay là niềm tự hào, hoặc có lẽ là cả hai. Và giữa những tin đồn và kế hoạch, một chi tiết khác đang khiến giới kỹ thuật xôn xao. Đó là FlexiWing cánh gió linh hoạt có vẻ như đã trở lại. Nếu tin đồn này là thật, nó có thể trở thành vũ khí bí mật của một đội từng khiến tất cả phải trầm trồ tại Singapore. Hai cái tên nổi bật nhất trong nhóm giữa đang tiếp tục nâng cấp là Haas và Sauber. Cả hai đội đều công bố rằng họ vẫn chưa dừng lại ở việc phát triển chiếc xe. Với Sauber, đây gần như là một hành trình tái sinh. Sau quãng thời gian chật vật, họ đã tìm lại được năng lượng tích cực. Nico Hülkenberg cũng thể hiện khá là tốt ở Singapore trước khi gặp sự cố. Tuy nhiên, chiếc xe tổng thể vẫn lùi lại một chút so với nửa đầu mùa, và đó là lý do vì sao bản nâng cấp mới này được kỳ vọng sẽ thay ra đổi thịt chiếc xe. Câu hỏi là liệu họ đã thay đổi kế hoạch hay vẫn giữ đúng lịch ra mắt bản nâng cấp tại trường đua Austin? Nhiều nguồn cho rằng Sauber sẽ tập trung vào phần sàn xe, nơi họ đã tạo nên khác biệt lớn nhất trong năm nay. Phải công nhận rằng James Key, giám đốc kỹ thuật của Sauber, thực sự là một người đáng nể. Anh ấy đã giúp đội tiến xa hơn rất nhiều so với kỳ vọng. Dù họ có không ghi thêm điểm nào nữa, chỉ quanh quẩn ở vị trí P10, nhưng đây vẫn là một mùa giải thành công của Sauber. Bởi lần đầu tiên sau nhiều năm, mọi bản nâng cấp họ mang đến đều có tác dụng thật. Điều không hề xảy ra trong các mùa trước đó. Năm 2024, họ từng ra mắt bản nâng cấp sàn xe tạo khác biệt rõ rệt. Và bây giờ, người ta chờ xem họ có thể tái hiện lại phép màu đó. Vấn đề là chiếc Sauber vốn không mạnh ở các đường đua tốc độ cao, ngoại trừ Monza. Họ phát huy tốt nhất ở những nơi yêu cầu lực ép lớn như là Hungary. Mà tại Austin thì lại nằm đâu đó ở giữa. Nó không quá nhanh, cũng không quá chậm. Sự cân bằng ấy sẽ là phép thử thật sự cho đội Sauber. Còn với đội Haas, tình hình cũng rất đáng chờ đợi. Chắc chắn họ sẽ mang nâng cấp đến Austin. Không chỉ vì họ là đội chủ nhà, mà còn vì đây là truyền thống của họ. Austin luôn là nơi đội Haas giới thiệu gói nâng cấp cuối cùng mỗi năm. Năm nay, có thêm một yếu tố đặc biệt, đó là Toyota. Sự hợp tác với nhà sản xuất Nhật Bản này mang lại cho Haas nguồn lực kỹ thuật mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Một số bộ phận đã được Toyota rà soát và tối ưu, một điều hiếm thấy ở đội đua này. Thế nhưng, dù đã có hậu thuẫn, các bản nâng cấp trước vẫn chưa đem lại bước ngoặt lớn. Ở Singapore là điểm sáng hiếm hoi, nhưng những gói nâng cấp từ đầu mùa không khắc phục được vấn đề cốt lõi. Chiếc xe vẫn bị dằn ở góc cua nhanh và phần sàn thường xuyên chạm đất. Tình trạng này khá là giống với Ferrari, chỉ khác là Haas vẫn giữ hệ thống treo cũ. Nếu bản nâng cấp sàn xe ở Austin thật sự giúp cải thiện đáng kể, giúp họ ghi điểm thường xuyên hơn, thì đó sẽ là tin cực kỳ tích cực. Tuy nhiên, để vượt qua Aston Martin, Williams hay là Racing Bull thì thật sự không hề dễ. Điều duy nhất khiến Haas tạo ra bất ngờ là những quyết định chiến thuật táo bạo, dù phần lớn lại không thành công. Điểm mạnh thật sự của họ nằm ở khả năng tăng tốc thoát cua. Một năm trước, đội Haas có khả năng giảm lực cản rất tốt, nhưng bây giờ thì lại không chắc. Chiếc Haas hiện tại khá là khó đoán và thất thường. Tractor 1 tại Austin có thể sẽ là bài kiểm tra khắc nghiệt, nhưng dù thế nào, vẫn hy vọng họ mang đến một thiết kế sơn xe thật đẹp. Dù sao thì đây cũng là chặng đua trên sân nhà. Và biết đâu, đó lại là một trong những lần cuối cùng chúng ta còn thấy cái tên Haas trước khi Cadillac chính thức bước vào cuộc chơi. Chuyển sang nhóm top đầu, đó là đội Ferrari, Mercedes và Red Bull. Mọi chuyện lại càng thú vị hơn. Đội Ferrari đã xác nhận sẽ tung bản nâng cấp cuối cùng của mùa, trong khi Mercedes đang khiến cả paddock bàn tán với tin đồn về việc họ tái sử dụng FlexiWing, cánh, gió trước linh hoạt. Bạn có còn nhớ FIA từng đưa ra chỉ thị kỹ thuật ở chặng Tây Ban Nha, buộc các đội giảm độ uốn của cánh trước. Theo chỉ thị đó, sự thay đổi của chiếc xe gần như có thể thấy rõ bằng mắt thường. Mercedes, Aston Martin và McLaren là những đội từng tận dụng hiệu ứng linh hoạt đó mạnh nhất. Đặc biệt là Mercedes, cánh trước của họ từng uốn cong một cách tinh tế, giúp chiếc xe cực kỳ cân bằng, nhất là ở Bahrain. Gần đây, có vẻ như Mercedes đã tìm ra được cách vượt qua giới hạn. Họ được cho là đã tinh chỉnh cánh trước một cách khéo léo. Độ cong của phần trên thay đổi nhẹ,
Các thành nối giữ nguyên nhưng thu hẹp khoảng cách. Về mặt hình thức, trông như không khác gì, nhưng về khí động học, hiệu ứng uốn mềm đã trở lại. Và nếu đúng như thế, đó là một bước đi rất táo bạo. Nhiều nguồn uy tín cũng xác nhận Mercedes đang tái áp dụng Flexi Wing. Nếu vậy, hiệu suất của họ có thể tăng đáng kể, đặc biệt ở những đường đua kỹ thuật như Mỹ, Brazil hay là Abu Dhabi. Còn đối với Ferrari, họ đã xác nhận bản nâng cấp cuối cùng sẽ được trình làng tại Mexico. Dù nghe có vẻ hoành tráng, nhưng thực tế, phần lớn nâng cấp lần này sẽ tập trung vào hệ thống làm mát, yếu tố cực kỳ quan trọng trong điều kiện khí hậu, đặc biệt của Mexico. Nhiều người hay xem nhẹ nâng cấp làm mát, nhưng thực ra nó có thể thay đổi hiệu suất đáng kể. Chính McLaren từng lột xác từ 2023 sang 2024 nhờ cải thiện khu vực làm mát sau xe, giúp giảm lực cản và tăng hiệu quả tản nhiệt. Ferrari học rất nhanh, và họ đã từng cực mạnh ở Mexico 2024. Ferrari khi đó mang đến thiết kế khe tản nhiệt khổng lồ trông như vây cá mập và xu hướng đó đang được lan rộng. Đội Aston Martin đặt nó ở hông xe, McLaren mở to phần đuôi, còn Red Bull đã thử nghiệm cấu trúc này ở Singapore để đối phó khí hậu nóng ẩm. Vì thế, bản nâng cấp Mexico tuy nhỏ nhưng đáng để chờ đợi. Chiếc SF25 không phải là mẫu xe thú vị nhất, nhưng mỗi cải tiến đều là một bước thử cho năm 2026. Và cuối cùng là Red Bull, đội đang được cả thế giới chờ đợi. Họ không giấu giếm mục tiêu, đó là dốc toàn lực cho 2025. Giám đốc kỹ thuật Pierre Bourgault thừa nhận họ sẵn sàng đánh đổi khởi đầu mùa tới chỉ để đạt kết quả tối đa ở hiện tại. Red Bull sẽ không mang nâng cấp lớn tại Austin. Thay vào đó là gói cân bằng tối ưu nhất, tinh chỉnh nhẹ ở cánh trước và phần đuôi để giảm lực cản. Nhưng ở Mexico, họ sẽ tung ra bản nâng cấp quan trọng, tập trung vào hệ thống làm mát. Một số hình ảnh rò rỉ thậm chí cho thấy phần này đã được mở rộng đáng kể, lấy cảm hứng từ thiết kế ở Monaco. Giám đốc kỹ thuật của Red Bull nói rằng không phải ở chặng tiếp theo, có thể sau đó một chút. Có lẽ chúng tôi đang đánh đổi một phần khởi đầu mùa tới, nhưng hiện tại, mục tiêu là giành vị trí thứ 2 ở bảng xếp hạng đội đua. Ông không nói nốt phần còn lại, nhưng ai cũng hiểu. Vị trí tay đua cá nhân cũng là mục tiêu thật sự. Lauren Mackie cũng tiết lộ rằng Red Bull đã thử nghiệm cánh gió mới từ Baku, rồi điều chỉnh lại ở Singapore để cải thiện độ ổn định. Kết quả là chiếc xe giờ mượt mà hơn, ổn định hơn, thoát cua mạnh mẽ hơn. Đó là dấu hiệu rõ ràng cho thấy họ đang đi đúng hướng. Gói làm mát ở Mexico sẽ là chìa khóa, nhưng chưa dừng lại ở đó. Tại Las Vegas sẽ có một bản nâng cấp nữa và có thể là bản quan trọng nhất của mùa. Những chặng sau vẫn là ẩn số, nhưng có một điều chắc chắn. Mọi con mắt đang đổ dồn về Red Bull, đội đua đang định hình lại tương lai của F1 theo cách riêng của họ. Vậy nên, hãy cứ tiếp tục theo dõi, bởi vì những gì Red Bull, Mercedes và Ferrari chuẩn bị làm trong vài tuần tới có thể sẽ định đoạt không chỉ ngôi vô địch năm nay mà còn cả cục diện mùa 2026 sắp tới. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những hành trình tiếp theo của F1.